Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ giới thiệu món tonkatsu, thịt cốt lết heo chiên xù kiểu Nhật. Tonkatsu là một trong những món ăn Nhật Bản phổ biến và được yêu thích nhất. Cách làm: nguyên liệu: 300g thịt cốt lết heo 2 miếng, 50g bột mì đa dụng, 2 quả trứng gà, 150g bột chiên xù panko, 1/4 bắp cải trắng thái sợi thật mỏng, 1/2 chanh tươi, dầu ăn. Gia vị: muối, tiêu đen, sốt tonkatsu. Các bước thực hiện: thịt cốt lết heo rửa sạch, dùng khăn giấy thấm khô, dùng dao khứa nhẹ vài đường quanh mép miếng thịt. Dùng búa làm mềm thịt, đập nhẹ nhàng, rắc muối và tiêu đen xay lên cả hai mặt của miếng thịt. Chuẩn bị 3 đĩa: 1. Bột mì đa dụng, 2. Trứng gà đã đánh tan, 3. Bột chiên xù panko. Lần lượt tẩm thịt cốt lết theo thứ tự, đảm bảo mỗi lớp đều phủ kín. Đặt chảo sâu lòng lên bếp, đổ dầu ăn sao cho đủ ngập miếng thịt, đun nóng dầu đến khoảng 170 độ. Cẩn thận thả miếng thịt vào chiên. Chiên mỗi mặt khoảng 3 phút cho đến khi lớp vỏ ngoài chuyển sang màu vàng nâu đẹp mắt và giòn rụm. Gắp thịt ra, đặt lên giấy thấm dầu để loại bỏ dầu thừa. Để thịt nghỉ 1 đến 2 phút trước khi cắt. Trình bày và thưởng thức: thịt tonkatsu cắt thành các miếng vừa ăn khoảng 2 cm. Xếp thịt ra đĩa, đặt bắp cải thái sợi thật mỏng bên cạnh. Dùng kèm với sốt tonkatsu rưới trực tiếp lên thịt và một lát chanh. Tóp chanh lên bắp cải trước khi ăn để tăng vị thanh mát. Thưởng thức ngay khi còn nóng giòn. Lưu ý: bắt buộc phải dùng bột chiên xù panko. Panko giúp tonkatsu có độ giòn sốt, nhẹ và ngon mềm hơn. Chiên ở nhiệt độ quá cao sẽ làm vỏ ngoài cháy và thịt bên trong chưa chín. Chiên 170-175 độ là nhiệt độ lý tưởng. Luôn để thịt nghỉ 1 phút sau khi chiên rồi mới cắt. Điều này giúp giữ lại nước thịt juicy bên trong, làm thịt mọng nước hơn. Bắp cải thái sợi càng mỏng càng ngon. Có thể ngâm bắp cải trong nước đá lạnh một lúc trước khi ăn để tăng độ giòn và thanh mát. Tonkatsu là một trong những món ăn Nhật Bản phổ biến và được yêu thích nhất. Món ăn này là sự kết hợp hoàn hảo giữa miếng thịt cốt lết heo tươi ngon, được tẩm qua lớp bột chiên xù panko đặc trưng của Nhật, tạo nên lớp vỏ giòn rụm bên ngoài, trong khi thịt bên trong vẫn mềm, mọng nước. Tonkatsu thường được ăn kèm với bắp cải thái sợi thanh mát và nước sốt tonkatsu đậm đà, giúp cân bằng hương vị và cho thấy đây là món ăn tuyệt vời cho bữa trưa hoặc bữa tối đầy đủ năng lượng. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin chào tạm biệt và chúc các bạn có những bữa ăn thật ấm cúng và ngon miệng. Hẹn gặp lại trong video chia sẻ món ăn hấp dẫn tiếp theo.